Chào mừng các bạn đến với series Người vợ Iran. Câu chuyện đầy xúc động về người mẹ đơn thân phải cùng con nhỏ vào rừng tìm nơi trú ẩn và bắt đầu xây dựng cuộc sống mới giữa thiên nhiên hoang dã. Mời các bạn cùng đón xem trọn bộ series để cảm nhận hết những khó khăn, nghị lực và sự kiên cường phi thường của người vợ đơn thân Iran này nhé. Giữa núi rừng hoang vu, một người mẹ đơn thân và đứa con nhỏ vẫn kiên cường tự tay dựng lên mái nhà của riêng mình. Dù mưa gió, dù thiếu thốn, nhưng trong từng nhịp tim là khát khao được sống, được bảo vệ con. Hãy cùng xem hành trình đầy nghị lực này để cảm nhận sức mạnh của tình mẹ và ý chí con người trước thiên nhiên khắc nghiệt. Chưa từng thấy một người phụ nữ nào toàn năng đến vậy. Một mình mang con vào sống trong hang núi. Dù cuộc sống không hề sung túc, nhưng bằng đôi tay của mình, cô ấy đã tạo dựng nên một thế giới riêng. Khi mới đến đây, hai mẹ con vẫn chưa có chỗ ở cố định. May mắn là xung quanh có nhiều công trình bỏ hoang. Sau khi lựa chọn kỹ, La Nhã cuối cùng tìm thấy một hang đá tự nhiên, ít nhất cũng có thể che gió, tránh mưa. Vì thời tiết quá lạnh, cô gom ít đất và tấm đá lại, xây tạm một bức tường chắn gió ở cửa hang. Trên đó chừa sẵn một lỗ thông khói, để có thể dễ dàng thoát khói khi nấu ăn. Sau đó cô đi nhặt vài cành cây khô để nhóm lửa, làm cho trong hang ấm áp hơn. Nếu bạn thấy video này hay và hữu ích, đừng ngần ngại để lại bình luận bên dưới để chúng mình biết. Nhưng không gian trong hang quá nhỏ, nhớ nhấn nút yêu thích để ủng hộ, nên việc nấu nướng vẫn phải làm bên ngoài. Phía dưới có một hốc nhỏ, rất thích hợp để chứa củi. Khi con trai đang chơi quanh đó, cậu bé phát hiện ra một nguồn nước, đó chính là điều giúp người xưa có thể sinh sống ở đây. La Nhã liền đào đất xung quanh, dựng một vòng đê chắn quanh dòng nước, và còn đào thêm một rãnh dẫn nước, đưa nước chảy đến trước cửa hang. Tại đây, cô đào một hố nông, lấp đầy bằng bùn đất để có thể lấy được bùn dẻo khi cần. Nhờ vậy mà việc xây dựng trở nên thuận tiện hơn nhiều. Sau đó cô tìm vài tảng đá lớn, xếp thành một bếp nấu đơn giản bên ngoài hang, để tiện cho việc nấu ăn hàng ngày. Những lúc rảnh rỗi, cô cùng con trai đi nhặt rác quanh đó, xem có thứ gì có thể tái sử dụng được không, để sống ổn định ở đây. Một nhà vệ sinh là thứ không thể thiếu. Sáng hôm sau, cô mang theo dụng cụ, đào một hố lớn trước cửa hang, làm hầm chứa chất thải. Nhưng dưới lớp đất lại có rất nhiều tảng đá lớn, nên cô phải tốn khá nhiều. Khi đã đủ độ sâu, cô trải một lớp ni lông ở bên cạnh, rồi xếp đá quanh thành hố, nối ống dẫn xuống phía dưới. Cuối cùng, cô phủ lên một lớp cành cây và ni lông, rồi lấp đất lại. Công việc tưởng chừng đơn giản, nhưng lại mất cả một ngày trời. Sau khi hoàn thành, hai mẹ con rửa tay sạch sẽ, rồi chuẩn bị nấu bữa tối. Nhìn dáng vẻ mệt mỏi của con trai, bữa ăn còn chưa xong cậu bé đã ngủ thiếp đi. Sáng hôm sau, hai mẹ con tiếp tục nhặt đá quanh khu vực, để xây cao tường của nhà vệ sinh. Dù sống giữa thiên nhiên, nhưng sự riêng tư vẫn rất quan trọng. Bên dưới là đá lớn, phía trên là những viên nhỏ xếp chồng lên nhau. Sau đó, cô mang bùn từ bể nước về, chát lên tường để làm chất kết dính và gia cố. Làm xong mọi việc, La Nhã đeo ba lô, gọi con trai cùng đi dạo trong núi, để thư giãn đầu óc. Băng qua thung lũng này, mới có thể đến được con đường lên núi. Việc đầu tiên khi ra ngoài là nhặt thêm củi khô, để nấu ăn và bổ sung năng lượng, để tiện nướng cà chua. La Nhã gọt nhọn đầu cành cây, sâu chúng lại và đặt lên lửa nướng. Khi đã chín, cô cuốn chúng vào bánh mì, đủ để hai mẹ con no bụng. Sau đó, họ uống chút trà nóng rồi chuẩn bị quay về. Trên đường trở lại, La Nhã thấy có thứ gì đó đang chuyển động ở đằng xa. Khi lại gần xem thử, hóa ra là hai con thỏ. Trông dáng vẻ chúng chắc là thỏ nhà chạy ra, hoàn toàn không sợ người. Với họ mà nói, đây đúng là một món quà bất ngờ. Muốn nuôi thỏ ở trước cửa hang, họ phải làm một cái chuồng nhỏ. Hai mẹ con thu thập các cành cây, dựa vào 10 thanh gỗ lớn, một cái chuồng thỏ đơn giản đã dần hình thành. Sau đó phủ lên một lớp rơm khô giữ ấm, và chát bùn lên mái để cố định. Họ còn chừa lại một lối nhỏ làm cửa ra vào, để tăng tính thẩm mỹ hơn. La Nhã còn rải thêm sỏi nhỏ trước hiên. Hiệu quả nhìn vào thật sự rất đẹp. Giờ thì cuộc sống cơ bản đã có rồi, cô ấy chuẩn bị cải tạo thêm hồ nước. Cô và con trai cùng nhau đào bậc thang dưới hồ nước, để sau này có thể trồng rau. Sau đó hai mẹ con ra sông bắt cá. Dù không có dụng cụ thuận tay, nhưng La Nhã dùng cành cây và lưới nhặt được, chế tạo ra một công cụ đơn giản. May mắn là vận khí của họ khá tốt, dù điều kiện đơn sơ như vậy, vẫn nhanh chóng bắt được cá, đủ cho bữa tối của hai mẹ con. La Nhã nhặt cành khô gần đó, xử lý ngay tại chỗ, rồi cho vào nồi chiên chín.
Ăn kèm với bánh, hai mẹ con ăn rất no, đúng lúc củi trong nhà sắp hết. La Nhã liền dẫn con đi nhặt thêm củi. Dù vách núi phía sau trông dốc đứng, nhưng vẫn có đường leo lên được. Hai mẹ con ưu tiên nhặt cành khô rơi vãi. Như vậy sẽ đỡ tốn công sức hơn. Mỗi người mang một bó rồi trở về. Kế hoạch tiếp theo của họ là sửa lại bậc thang. Cô đào ít đất, trộn thêm lá khô, rồi hòa nước khuấy đều, chát trực tiếp lên bề mặt bậc thang. Vừa giúp chắc chắn hơn, lại trông đẹp mắt hơn. Để nó bớt dốc một chút, hai người kê thêm vài tảng đá làm bậc nối dài. Nhưng trời lại không chiều lòng người. Bùn đất vẫn chưa khô, thì mưa lại rơi xuống. Không còn cách nào khác, La Nhã đành lấy tấm nhựa ra phủ lên bậc thang. Để có chỗ che chắn, cô còn đi tìm một khúc gỗ, đào một hố nhỏ trên đất, chôn xuống làm cột trống. Rồi chèn thêm một thanh giữa vách đá và cột, tạo thành một mái che đơn giản, giúp họ có thể nấu ăn bên dưới. Dù trời vẫn mưa, nhưng nhiều việc vẫn không thể dừng lại. La Nhã cắt ghép lại tấm nhựa nhặt được, che lên mái nhà vệ sinh, xem như thêm một lớp chống thấm. Chỉ cần dùng đá chèn xung quanh là có thể tránh bị gió cuốn đi. Khi trời tạnh hẳn, cô lại làm thêm một cánh cửa đơn giản. Tuy không thật sự tiện dụng, nhưng có vẫn hơn không. Để hồ nước trước cửa hữu dụng hơn, La Nhã quyết định cải tạo thêm lần nữa. Cô ngăn dòng nước lại và đào hồ sâu thêm, tiện thể tạo hình dáng tổng thể. Rồi đi mua xi măng về, trộn cùng cát và đất cho đều. Vì nguyên liệu khá nhiều, cô lát nền cứng cho cả hang động. Cả bậc thang ngoài cửa cũng không bỏ qua, còn điểm thêm sỏi tròn nhỏ, tăng độ thẩm mỹ. Cuối cùng là chát xi măng cho hồ nước. Vì hình dáng hồ giống như một bông hoa nhỏ, cô còn vẽ thêm hình lá xanh bên cạnh, rồi chát xi măng lên đó, nhìn tổng thể đẹp hơn rất nhiều. Còn mảnh đất gần nguồn nước trước đây, La Nhã cũng không để uổng phí. Cô gieo thêm ít hạt giống, biết đâu có thể tự cung tự cấp. Khi xi măng đã khô hoàn toàn, La Nhã đổ nước vào, rửa sạch không gian trong hang, rồi dẫn con trai ra ngoài nhặt cành cây, chuẩn bị cho kế hoạch tiếp theo. Hai người đi dọc theo bờ suối, thấy rất nhiều cây khô đổ xuống, cưa vài khúc thẳng đem về, để cùng làm cánh cửa cho căn phòng bên đông. Như vậy ban đêm ngủ cũng an tâm hơn. Nhân lúc trời đẹp hôm nay, La Nhã mang chăn đệm và mền ra ngoài giặt sạch hết một lượt. Thấy tóc con trai hơi dài, cô cắt tỉa cho con một chút. Sống ở nơi này, muốn tiết kiệm thì việc gì cũng phải biết một chút. Hôm nay không có việc gì đặc biệt để làm, hai mẹ con ngồi trước cửa nhà chơi đùa với thỏ con. Họ còn đặc biệt mua thêm mấy củ cà rốt. Chẳng bao lâu sau, trời lại đổ mưa. Muốn không bị ướt, chỉ có thể quay vào trong hang trú tạm, đợi đến khi trời hoàn toàn tạnh giáo. La Nhã dẫn con trai ra ngoài dạo chơi, cũng coi như thay đổi không khí. Hai mẹ con men theo con suối đi về phía núi. Đi mãi cho đến khi lên đến sườn sau ngọn núi, ở đó họ còn phát hiện ra một hang động nhỏ, trông có vẻ khá sâu, lại nằm ngay gần nguồn nước. La Nhã còn phát hiện ra nhiều rau dại gần đó, mang về là có thêm một bữa ăn ngon miệng. Cứ đi vừa hái như thế, chẳng mấy chốc đã đầy cả một túi lớn. Gần trưa rồi, phải lo bữa trưa thôi. La Nhã nhặt ít cỏ khô và lá rụng ở gần đó, rồi nhóm lửa, cắm thịt gà mang theo lên cành cây để nướng. Ăn kèm với bánh là hai mẹ con no căng bụng. Nghỉ ngơi một lát rồi lại lên đường về nhà. Có lẽ vì trước cửa có nguồn nước. Khi trở về họ phát hiện một con nhím nhỏ. Vừa thấy người đến gần, nó lập tức cuộn tròn lại. Hai mẹ con cũng không định làm phiền nó, nghĩ mãi ở trong hang cũng không ổn. La Nhã quyết định mở rộng thêm một căn nhà nhỏ. Cô bắt đầu đào đất sát vách đá, như vậy có thể tiết kiệm được một mặt tường. Sau đó hai mẹ con đi gom đá. Dù thứ khác không nhiều, nhưng đá thì đủ dùng thoải mái. Chẳng mấy chốc họ đã gom được một đống lớn, rồi đào thêm ít cát mang về, trộn với nước là có thể bắt đầu xây tường. Xây 2 lớp sẽ chắc chắn hơn. Ở giữa còn phải nhét thêm đá vụn nhỏ. Làm xong lớp đầu tiên thì trời đã tối. La Nhã nấu chút đồ ăn tối. Ăn xong hai mẹ con đi nghỉ. Sáng hôm sau họ lại tiếp tục làm việc. La Nhã nhờ nhiếp ảnh ra mua giúp ít rơm khô, trộn vào bùn để tăng độ kết dính. Nhờ đó bức tường càng thêm vững chắc, ở vị trí thích hợp.
Cô tận dụng lốp xe làm một ô cũng giúp thông gió dễ dàng hơn. Sau đó cô san phẳng nền trong nhà, loại bỏ hết sỏi vụn trong đất. Thời tiết vùng núi thay đổi thật thất thường. Vừa nắng đó, chốc lát đã mây đen kéo đến. Mưa ảo xuống không báo trước. Sợ tường mới xây bị nước cuốn sập, La Nhã vội vàng lấy bạt che lại. Cô chẳng kịp để ý mình và con ướt sũng. Xong việc, cô mới gom ít củi khô đem vào nhóm lửa, đun nước pha trà nóng cho ấm người. Nhân tiện hong khô quần áo ướt khi mưa tạnh. Hai mẹ con lại ra ngoài đào đất, trộn với cỏ vụn cho đều, rồi chát thêm một lớp bên ngoài tường, vừa đẹp mắt hơn, vừa giúp tường thêm bền chắc. Đợi khi tường khô hoàn toàn, họ bắt đầu dựng mái nhà. Chỉ cần chọn vài cây gỗ thẳng, trồng sát vách đá làm cột trụ, rồi đan chéo cành cây lên trên. Thế là có khung mái nhà. Bên trong cô còn xây thêm lò sưởi để ban đêm không bị lạnh. La Nhã dùng bùn nặn gạch đất, xây lò sưởi sát tảng đá lớn trong nhà. Sau cùng, cô gom những cành cây còn lá, phủ lên khung mái nhà. Một căn nhà nhỏ đơn sơ cuối cùng cũng hoàn thành. Cuối cùng, họ đi tìm vài cành cây còn lá ở gần đó rồi dựng lên trên khung mái nhà. Một căn lều đơn giản như vậy đã được dựng xong.